Chào các bạn, mình là Esther. Hello everyone, I'm Esther. Today we will learn about the lesson. Đây, đó, kia. Hôm nay chúng ta sẽ học bài đây, đó, kia. Đây, đó, kia in English is this, that, those. Okay, let's get started. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu nhé. This is the structure of the grammar today. Đây là cấu trúc của ngữ pháp ngày hôm nay. We have đây, đó, kia, plus là plus now danh từ. With they means this. When you talk to someone or something near the speaker. Đó, đấy is that, those, and it used to talk about someone or something away from the speaker or not present at the time of speaking. Kia is also mean that, those, but different from đó, đấy. We use kia when the person or the things mentioned in the sentence is away from both speaker and listener, and it can be seen by both speaker and listener. Okay, let's take a look at some example. Chúng ta hãy cùng xem một vài ví dụ nhé. Ví dụ đầu tiên, đây là điện thoại của tôi. Okay, đây, this là I'm, is, are. Điện thoại, cell phone. Của is the word showed possession. Của tôi, mine. Điện thoại của tôi, my cell phone. So, đây là điện thoại của tôi means this is my cell phone. Okay, let's practice. Chúng ta cùng luyện tập nhé. Listen and repeat after me. Của tôi. Điện thoại của tôi. Đây là điện thoại của tôi. Okay, very good. Chúng ta đến với ví dụ tiếp theo nhé. Ví dụ tiếp theo. Đó là xe máy của bố tôi. Okay, we have đó. That là I'm, is, are. Xe máy, motorbike. Của is the word showed possession. Bố tôi, my father's. Xe máy của bố tôi, my father's motorbike. So this example means that is my father's motorbike. Luyện đọc cùng mình nhé. Let's practice. Listen and repeat after me. Nghe và nhắc lại theo mình nhé. Bố tôi. Của bố tôi. Xe máy của bố tôi. Đó là xe máy của bố tôi. Okay, very good. We move to the third one. Chúng ta đến với ví dụ thứ ba nhé. Ví dụ thứ ba, kia là nhà của chúng tôi. Kia, that, là I'm, is, are. Nhà, the house. Của is the word showed possession. Chúng tôi, we. Của chúng tôi, our. Nhà của chúng tôi, our house. So, kia là nhà của chúng tôi means that is our house. Cùng luyện tập nhé. Listen and repeat after me. Các bạn hãy nghe, sau đó lặp lại theo mình nhé. Chúng tôi. Của chúng tôi. Nhà của chúng tôi. Kia là nhà của chúng tôi. Ok, tốt lắm. Chúng ta đến với ví dụ cuối cùng nhé. Ví dụ 4. Đấy là con chó của anh Huy. Ok, đấy, that, là I'm, is, are. Con chó, the dog. Anh Huy, Mr. Huy. Con chó của anh Huy, Mr. Hui's dog. So, đấy là con chó của anh Huy means that is Mr. Hui's dog. Ok, hãy cùng luyện tập nhé. Listen and repeat after me. Nghe và nhắc lại theo mình nhé. Anh Huy. Của anh Huy. Con chó của anh Huy. Đấy là con chó của anh Huy. Okay, very good. You can visit our website gotoviki.com to practice more with our native teachers. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Thank you and see you next lesson. Goodbye.